Từ ngàn năm nay, cứ mỗi dịp thu về, người ta lại nô nức chào đón Tết Trung Thu vào ngày 15 tháng 8 âm lịch. Dưới ánh trăng sáng vành vạch, cùng nhau phá cổ trò chuyện và ước nguyện một đời bình an. Nhưng không phải ai cũng biết được nguồn gốc và ý nghĩa của Tết Trung Thu. Nhiều người bảo rằng Tết Trung Thu của người Việt Nam có nguồn gốc từ Trung Quốc, nhưng trên thực tế khi đi vào những giai thoại thì người Việt Nam và Trung Quốc đều có những nguồn gốc về Tết Trung Thu khác nhau. Nếu như Trung Thu của người dân Trung Quốc nhắc đến chuyện tình của Hằng Nga và Hậu Nghệ, thì ở Việt Nam lại thêu dệt nên câu chuyện về chú Cuội và chị Hằng. Hay từ câu chuyện lịch sử Trung Quốc thời nhà Đường, nguồn gốc của Tết Trung Thu gắn liền với nàng Dương Quý Phi. Nàng là một trong tứ đại mỹ nhân làm nên giai thoại đất nước Trung Hoa bấy giờ. Cũng chính vì vẻ đẹp nghiêng nước nghiêng thành mà bị triều thần cho rằng nàng mê hoặc nhà vua Đường Huyền Tông, chìm đắm trong tủ sắt, bỏ bê triều chính. Đường Huyền Tông buộc phải ban phát cho sủng phi của mình dải lụa trắng để củng cố triều đình trong niềm tiếc thương vô hạn. Vì niềm tiếc thương khôn nguôi ấy đã làm lay động các tiên nữ. Vào đêm trăng sáng nhất của mùa thu, vua đã được đưa lên trời gặp lại Dương Quý Phi. Sau khi về trần gian, ông đặt ra Tết Trung Thu để tưởng nhớ đến vị sủng phi của mình. Còn ở Việt Nam, nhiều tài liệu ghi chép lại rằng Tết Trung Thu được tổ chức dưới thời nhà Lý tại kinh thành Thăng Long, là dịp mà vua Lý muốn tạ ơn thần rồng đã mang mưa tới cho mùa màng, bội thu, cho con dân ấm no. Tết Trung Thu không thể thiếu đi hình ảnh chiếc đàn lồng nhiều màu sắc sáng rực rỡ dưới ánh trăng vàng. Đối với người dân Trung Hoa, đèn lồng được treo trước cửa nhà và tượng trưng cho sự may mắn bình an. Một số lại được làm thành dạng đèn hoa đăng. Sau khi ghi những ước nguyện vào thì thả trôi bờ sông, mang lời cầu nguyện đi xa. Nói về nét văn hóa nữa của người Trung Hoa dịp Trung Thu được lưu truyền đến nay, phải kể đến đèn khổng minh. Đèn khổng minh thường có kích thước lớn, dán giấy xung quanh và thắp nến ở giữa. Sau khi viết ước nguyện lên đèn thì thả lên bầu trời. Trong ánh trăng vàng thì từng ngọn đèn được đồng loạt thả làm sáng rực cả một vùng trời. Từng ngọn đèn tựa như những ngôi sao sáng lấp lánh, gửi lời thỉnh cầu của con dân tới các vị thần linh. Còn đối với người Việt, đèn lồng Trung Thu được làm cho trẻ em chơi Trung Thu là chính. Những chiếc đèn có vô số hình dạng, từ bông hoa, cá, gấu, vân vân, vô cùng xinh đẹp, sáng rực đêm Trung Thu. Đèn lồng Việt Nam làm thủ công từ tre và giấy kiến. Tô vẽ bên ngoài đèn là những nét vô cùng đặc sắc. Đèn lồng của người Việt Nam là sự biểu hiện của ấm no và hạnh phúc gia đình. Vào dịp Tết Trung Thu, hầu hết người dân Trung Hoa sẽ đổ ra đường để chiêm ngưỡng vẻ đẹp trăng rằm. Khoảnh khắc trăng lên vô cùng thiêng liêng với nhiều người. Ánh trăng là biểu hiện sự sum vầy của các thành viên trong gia đình với nhau. Còn ở Việt Nam, trăng có một ý nghĩa rất to lớn của đất nước có nền văn hóa lúa nước. Ngày rằm tháng 8 là lúc cảnh trời đất đẹp nhất, khí hậu mát mẻ, ánh trăng sáng soi rõ từng cảnh vật về đêm. Thời điểm này cũng là lúc Việt nông nhàn nhã nhất, mọi người khi đó có thể thảnh thơi, ngắm cảnh, thưởng nguyệt mà hòa mình vào đất trời. Sau khi quây quần cùng nhau phá cổ thì các gia đình sẽ sum vầy trên ban công hay tìm chỗ trên cao để cùng nhau ngắm ánh trăng rằm. Dưới ánh trăng sáng, các ông bố bà mẹ cũng thường kể về giai thoại chú Cuội ngồi gốc cây đa cho con em mình nghe. Vào dịp Trung Thu, mỗi gia đình Việt đều bày cỗ với đầy đủ, nào là bánh Trung Thu, kẹo, trái cây vân vân. Tùy vào từng gia đình mà cỗ được trang trí khác nhau. Khi ánh trăng lên tới đỉnh đầu, chính là lúc mà mọi người cùng nhau phá cổ và thưởng thức hương vị của Tết Trung Thu. Mâm cỗ Trung Thu là để tế trời đất, cùng cầu mong cuộc sống tốt lành, mùa màng bội thu và sự đoàn viên trong gia đình. Tết Trung Thu đường phố nhộn nhịp tiếng trống cùng những điệu múa lân. Người Trung Quốc múa lân vào dịp Tết Nguyên Đán, còn người Việt lại múa lân vào dịp Tết Trung Thu.
Thường múa lân sẽ được tổ chức vào đêm 14 và đêm 15. Đội múa lân gồm có một người đội chiếc đầu lân và chỉ huy cả đội múa. Những điệu bộ của con vật này theo nhịp trống. Con lân tượng trưng cho điềm lành, vì vậy múa lân đêm Trung thu là ước mong cho những điềm lành đến với mọi nhà. Bánh Trung thu tượng trưng cho sự đoàn viên, là thứ không thể thiếu để cúng trăng và những người thân đã khuất vào mỗi mùa Trung thu. Ăn bánh Trung thu cũng là nội dung quan trọng của Tết Trung thu. Thông thường bánh Trung thu có hai loại, bánh nướng và bánh dẻo. Ban đầu bánh Trung thu có hình dáng tròn, tượng trưng sự đoàn kết và hoàn chỉnh. Dần dần bánh được biến tấu thành hình vuông, có lẽ vì mỹ thuật và dễ xếp trong hộp vuông, vừa đủ 4 chiếc một hộp.